Truyền thuyết về Bị Hí đứa con cả của rồng. Vào thời xa xưa, khi đất trời còn chưa ổn định, thế giới luôn trong tình trạng hỗn loạn. Những ngọn núi chưa được cố định, sông ngòi còn chảy tự do và không có quy luật. Bầu trời thường xuyên biến động với những cơn bão lớn, sấm sét đùng đùng, khiến cho con người và muôn loài không có nơi trú ẩn an toàn. Một ngày nọ, hai vị thần mạnh mẽ nhất trên thiên đình, Thủy thần Cộng Công và Hỏa thần Trúc Dung, xảy ra mâu thuẫn không thể giải quyết. Họ quyết định dùng sức mạnh để phân thắng bại, dẫn đến một trận đại chiến kéo dài nhiều ngày đêm. Cuộc chiến dữ dội đến mức làm rung chuyển cả trời đất. Cuối cùng, trong một pha tấn công mạnh mẽ, Cộng Công đã đập đầu vào Bất Chu Sơn, ngọn núi trụ trời, làm núi sụp đổ và gây ra sự rạn nứt khắp bầu trời. Những mảnh vỡ của bầu trời rơi xuống đất, gây ra những hố sâu khắp nơi và để lại những khoảng trống lớn trên bầu trời. Ánh sáng và nước từ thiên đường tràn xuống, gây ra lũ lụt, hạn hán và các thiên tai khủng khiếp khác. Nhân loại và muôn loài đều rơi vào cảnh khốn cùng, lo sợ sự diệt vong đang cận kề. Nữ Hoa, vị nữ thần sáng tạo và bảo vệ nhân loại, không thể đứng nhìn thế giới rơi vào hỗn loạn. Bà quyết định phải hành động để cứu thế giới. Nữ Hoa bắt đầu thu thập những loại đá đặc biệt, có khả năng vá được những khe nứt trên bầu trời. Bà chuẩn bị mọi thứ cần thiết để thực hiện sứ mệnh cao cả này. Tuy nhiên, những tảng đá mà Nữ Hoa cần phải sử dụng rất lớn và nặng, không ai có thể vận chuyển chúng lên bầu trời. Trong lúc tuyệt vọng, Nữ Hoa tìm kiếm khắp nơi một sinh vật có thể giúp bà thực hiện nhiệm vụ này. Trong lúc tìm kiếm, Nữ Hoa nghe đến danh tiếng của Bị Hí, một sinh vật huyền thoại có thân rùa và đầu rồng. Bị Hí nổi tiếng với sức mạnh phi thường và khả năng chịu đựng trọng lượng khổng lồ. Ngay lập tức, Nữ Hoa tìm đến Bị Hí và nhờ cậu giúp đỡ. Bị Hí đang sống yên bình trong một khu rừng già, nơi cậu dành thời gian để thiền định và rèn luyện sức mạnh. Khi nghe về tình cảnh thế giới và sứ mệnh của Nữ Hoa, Bị Hí đồng ý ngay lập tức. Với lòng nhân ái và tinh thần trách nhiệm, Bị Hí cảm thấy đây là nhiệm vụ mà mình phải thực hiện để cứu giúp nhân loại và muôn loài. Nữ Hoa và Bị Hí bắt đầu cuộc hành trình đầy gian nan. Bị Hí cõng trên lưng những tảng đá khổng lồ, từng bước vững chãi tiến về phía những khe nứt trên bầu trời. Mỗi bước đi của Bị Hí là một sự khẳng định về sức mạnh và lòng kiên định của mình. Đường đi đầy khó khăn và hiểm trở, họ phải vượt qua những vùng đất hoang vu, những ngọn núi cao và những dòng sông cuộn chảy. Trong suốt cuộc hành trình, họ gặp nhiều sinh vật khác nhau, từ những con thú rừng hiền lành đến những quái vật hung dữ. Bị Hí dùng sức mạnh và trí tuệ để bảo vệ Nữ Hoa, không để bất kỳ nguy hiểm nào ngăn cản bước tiến của họ. Những sinh vật thấy được sự quyết tâm và lòng dũng cảm của Bị Hí, nhiều loài đã quyết định hỗ trợ họ bằng cách cung cấp lương thực và hướng dẫn họ vượt qua những địa hình khó khăn. Khi đến được nơi bầu trời bị rạn nứt, Nữ Hoa và Bị Hí bắt đầu công việc vá trời. Bị Hí nâng những tảng đá khổng lồ lên cao, giúp Nữ Hoa đặt chúng vào đúng vị trí để lấp đầy những khe nứt. Mỗi tảng đá được đặt vào đều phải đúng kỹ thuật và cẩn thận để đảm bảo bầu trời sẽ không bị rạn nứt trở lại. Công việc vá trời kéo dài nhiều ngày đêm, nhưng nhờ vào sự phối hợp nhịp nhàng và sức mạnh của Bị Hí, cuối cùng những khoảng trống cũng được lấp đầy. Bầu trời dần trở nên ổn định, ánh sáng và nước trở lại trật tự ban đầu, mang lại sự sống và yên bình cho thế giới. Sau khi hoàn thành nhiệm vụ, Bị Hí trở thành biểu tượng của sức mạnh, lòng kiên định và tinh thần trách nhiệm. Với khả năng chịu đựng trọng lượng lớn của mình, Bị Hí thường được chạm khắc trên các tấm bia đá trong các công trình lịch sử và văn hóa, được gọi là con thú mang bia. Những tấm bia này không chỉ ghi lại những công trạng và sự kiện lịch sử mà còn là biểu tượng của sức mạnh và lòng kiên nhẫn. Hình ảnh Bị Hí mang trên lưng những tảng đá khổng lồ được chạm khắc tinh xảo, trở thành một phần quan trọng trong nghệ thuật điêu khắc và kiến trúc của các ngôi đền, lăng tẩm. Những hình chạm khắc này không chỉ là biểu tượng của sức mạnh mà còn là lời nhắc nhở về tinh thần dũng cảm và lòng nhân ái.